Ngài hãy giơ cao đánh khẽ. Ta mặc kệ các người sống hay mất mạng. Ở đâu ra con danh này? Yến gia kiếm pháp. Nữ hiệp tha mạng, ta không dám nữa đâu. Yến Ngưng, nàng đang làm gì vậy? Bọn chúng ức hiếp bá tánh, ta chỉ tiện tay dạy dỗ thôi. Không phải, bọn chúng làm gì thì có liên quan gì đến nàng chứ? Nàng cứ thích lo chuyện bao đồng vậy sao? Nàng có biết đắc tội với triều đình sẽ có kết cục thế nào không, tướng không? Bậc đại hiệp chân chính, vì nước vì dân. Nếu như nhìn thấy cảnh ỷ mạnh hiếp yếu như thế này mà lại khoanh tay đứng nhìn, vậy thì chúng ta học mớ võ nghệ này còn có ích gì nữa? Nếu như Ngưng Nhi bây giờ vẫn còn, chắc cũng lớn nhường này rồi. Vẫn là vị cô nương này có phong thái của đại hiệp, không chỉ người đẹp tâm thiện mà còn võ công cao cường nữa. Đúng vậy đó, không giống như vị công tử này, trông thì khí chất bất phàm, thực chất lại là kẻ lấy lòng tiểu nhân, đo lòng quân tử. Nàng đúng là không thể nói nổi mà. Tướng công, còn không mau cút đi. Đi thôi. Cô nương, đại ân đại đức của cô, tôi sẽ khắc cốt ghi tâm, bà lão. Chỉ là chuyện nhỏ thôi. Đa tạ tiền bối vừa rồi đã trượng nghĩa ra tay giúp đỡ. Cáo từ. Ngưng Nhi, thanh kiếm này tên là Phượng Minh kiếm, cùng với lòng ngâm kiếm của cha được rèn từ cùng một khối huyền thiết. Khi hai thanh kiếm ở gần nhau sẽ tạo ra sự cộng hưởng, xuất hiện cảnh tượng phượng múa tung bay. Lợi hại quá, cảm ơn cha. Ngưng Nhi, sau này hãy mang theo nó, bất kể con đi đến đâu, cha đều sẽ dựa vào thanh kiếm này để tìm thấy con. Phượng Minh kiếm, chẳng lẽ con bé thực sự là con gái ta? Sư phụ, thật giả của Phượng Minh kiếm vẫn chưa được xác nhận. Người quên chuyện lúc đó giặc qua mạo danh con gái người rồi sao? Lập tức đi điều tra thân phận của vị cô nương này, mau lên. Trình sư tỷ, đệ nghĩ thông suốt rồi. Nếu Yến Ngưng không mất mạng, cho dù đệ có làm tốt đến đâu cũng sẽ không có ai coi trọng đệ. Tốt lắm, đây mới là việc mà người đàn ông của ta nên làm. Yến Ngưng, có trách thì hãy trách cô đã cản đường ta. Chư vị đệ tử, hôm nay ngũ đại trưởng môn chúng ta tề tựu, mục đích để các đệ tử trẻ tuổi giao lưu võ nghệ, vì võ lâm sau này tuyển chọn nhân tài. Được. Ngoài ra, Trình mỗ ta nhận được một tin tốt. Yến Minh chủ hôm nay sẽ đích thân đến hiện trường đại hội võ lâm để vì các đệ tử cổ vũ động viên. Được bộc lộ tài năng trước mặt Yến Minh chủ là điều mà rất nhiều người có cầu cũng không được. Nương tử, tiền đồ rộng mở của ta đều trông cậy vào nàng rồi. Tích Triều, vì chàng và con của chúng ta, ta nhất định sẽ giúp chàng giành lấy vị trí thứ nhất. Đã là tỉ thí võ nghệ, các đệ tử hãy nhớ kỹ, ra đòn vừa đủ. Yến Ngưng phái Tông Sơn, xin các vị chỉ giáo.
Kiếm đã đưa tới chưa, sư phụ? Với bản lĩnh của Trần hộ pháp, chắc là sắp đến nơi rồi. Tiết lễ phái Hằng Sơn đến để thỉnh giáo. Đánh hay lắm. Phái Tung Sơn, Trương trưởng môn phái Hằng Sơn. Có nữ tử này, vị trí đứng đầu đã ở ngay trước mắt rồi. Ta biết cô ấy. Tôn trưởng môn phái Giang Binh, tên là Yến Ngưng. Nếu không phải cô ấy sớm gả cho một kẻ vô tích sự như Bùi Tích Triều, bây giờ chắc chắn là danh vang võ lâm rồi. Phạm Minh phái Hoa Sơn đến để xin được chỉ giáo. Đánh hay lắm. Không hổ danh là sư tỷ của chúng ta, thật làm dạng danh phái Tung Sơn chúng ta. Đúng vậy, không giống như kẻ nào đó vào bám váy phụ nữ để đi cửa sau mới có được tư cách. Lúc then chốt, đến đài cũng không dám lên. Cứ đánh theo kiểu của ngươi, ta xem ngươi có thể chống đỡ được đến bao giờ. Yến Ngưng, cô sẽ sớm trở thành đá lót đường của ta. Hôm nay nơi này chính là nơi chôn thây của cô. Đắc tội rồi. Đa tạ đã nương tay. Bé con, đợi thêm chút nữa. Cha con sắp đến rồi. Còn vị đệ tử nào muốn khiêu chiến Yến Ngưng không? Nếu đã không còn ai, vậy thì đại hội tỷ võ lần này đứng đầu chính là để ta. Bùi Tích Triều phái Tung Sơn xin được chỉ giáo. Quả nhiên là Phượng Minh kiếm. Sư phụ, đợi thêm chút nữa xem sao. Trần hộ pháp chắc sắp đến rồi. Yến sư tỷ sắp thắng rồi. Bùi Tích Triều này lên đó góp vui cái gì vậy chứ? Hắn thật sự tưởng rằng dựa vào võ công mèo cào đó có thể đánh thắng được Yến sư tỷ sao? Tướng công, sau khi đại hội võ lâm kết thúc, ta có một tin tốt muốn nói cho chàng biết. Nàng ở đây. Chính là tin tốt nhất rồi. Nhìn dáng vẻ của sư tỷ, tỷ ấy căn bản không nỡ đánh thật sự với hắn. Sư tỷ đúng là muốn dâng vị trí đứng đầu cho hắn rồi. Tướng công, lát nữa ta sẽ lộ ra sơ hở. Chàng hãy tùy cơ mà đánh lui ta là được. Ta đợi chính là câu nói này của nàng. Tích Triều, chúng ta sau này nhất định sẽ là gia đình ba người hạnh phúc nhất. Tướng công, chàng đây là Yến Ngưng. Người vẫn chưa hiểu sao? Người đã giúp ta quét sạch những chướng ngại đó rồi. Vậy thì chi bằng giúp ta thêm một việc nữa. Giúp ta mất mạng trên cái lôi đài này đi. Thế nào hả? Bùi Tích Triều, các ngươi cùng một sư môn, ngươi muốn hại mất mạng cô ấy là vì cớ gì? Các vị trưởng lão có điều chưa biết. Bùi mỗ hôm nay có một chuyện muốn thông báo. Yến Ngưng này là giặc qua,
là gian tế trà trộn vào phái Tung Sơn ta. Không thể nào, sư tỷ là người chính trực, hành hiệp trượng nghĩa. Hơn nữa, tỷ ấy từ nhỏ đã lớn lên ở Tung Sơn, sao có thể là gian tế được? Mọi người xem đi, đây là cái gì? Cái vòng tay này là tín vật chỉ có Giặc Qua mới có. Cái vòng này, Ngô Trương Môn, trưởng môn phái Thái Sơn, đúng là tín vật của Giặc Qua. Lẽ nào con bé thật sự là gian tế của Giặc Qua? Tướng công, chiếc vòng tay này, nó là vật định tình chàng tặng ta. Chàng quên rồi sao? Chàng mau giải thích với mọi người đi. Chàng hãy nói là chiếc vòng tay này chàng cũng chỉ tình cờ có được nó thôi. Ta không phải gian tế, ta càng không phải oa khấu. Chàng nói với mọi người đi, họ sẽ tha cho chúng ta thôi. Yến Ngưng, sao ngươi vẫn chưa hiểu vậy? Ngươi có phải hay không đã không còn quan trọng nữa rồi? Ngươi mất mạng mới là điều quan trọng nhất. Chỉ khi ngươi mất mạng rồi, ta mới có thể một bước lên mây. Ta mới có thể trở thành vị anh hùng, đại nghĩa diệt thân của võ lâm. Ngươi hiểu chưa hả? Nương tử ơi là nương tử, ngươi sẽ giúp ta mà, đúng không? Phu thê chúng ta bao nhiêu năm nay, ngoài chiếc vòng tay này ra, chàng chưa từng tặng ta bất kỳ món quà nào. Ta thật sự nghĩ rằng đây là món quà chàng đã dày công chọn lựa cho ta. Kết quả là nó lại trở thành bằng chứng ta là gian tế. Cút. Yến Ngưng, tốt nhất ngươi nên tự mình thừa nhận sự thật rằng ngươi là gian tế oa khấu đi, để ta lấy mạng ngươi. Cuối cùng giúp tướng công của ngươi thêm một lần nữa thanh toàn cho cái danh anh hùng võ lâm này. Cũng không uổng công hai ta một kiếp phu thê. Sư phụ, nếu cô ta là oa khấu mà người lại ra tay lúc này thì hậu quả thật khôn lường. Hiện giờ chỉ có Long Ngâm kiếm mới có thể chứng minh thân phận của cô ta. Nếu trong vòng nửa nén hương Trần Khiếu Thiên vẫn chưa đến kịp thì cái chức hộ pháp này hắn không cần làm nữa. Sư phụ, Long Ngâm kiếm chắc là sắp đến nơi rồi, hay là để con đi tiếp ứng? Mau đi đi. Nếu chứng cứ đã rành rành, gian tế oa khấu, xử tử tại chỗ. Gian tế oa khấu, xử tử tại chỗ. Gian tế oa khấu, xử tử tại chỗ. Bùi mỗ bất tài, hôm nay vì võ lâm trung nguyên, Bùi mỗ ta cam nguyện đại nghĩa diệt thân. Bùi Tích Triều, người vô liêm sỉ. Ta vô liêm sỉ hay không còn quan trọng sao? Sau ngày hôm nay, ta chính là anh hùng của võ lâm. Tất cả mọi người đều sẽ coi trọng ta. Không thể nào, không phải sự thật. Oa khấu hoành hành, lạm sát vô tội. Chúng ta đây là đang trừ hại cho dân. Bùi thiếu hiệp, còn không mau ra tay đi. Yến Ngưng, tại sao ngươi lại mang thai con của ta vào lúc này chứ? Tại sao? Tính mạng của ta không quan trọng. Ta chỉ hy vọng ngươi có thể tha cho đứa trẻ này. Nó vô tội. Bùi sư đệ, đệ đừng quên, trưởng môn phái Tung Sơn chúng ta chỉ có thể do người thấu tình đạt lý đảm nhận. Có điều, cô ta mất mạng rồi, trong lòng toàn bộ người trong thiên hạ đều sẽ tôn đệ là anh hùng. Đến lúc đó, toàn bộ các môn phái võ lâm đều sẽ công nhận đệ là người có năng lực. Chuyện đại nghĩa diệt thân này, xem ra không phải anh hùng thì không thể làm được. Nếu ngươi đã không nguyện ý, vậy thì xuống đi. Ngôi vị trưởng môn
cần giao cho một người có bản lĩnh hơn đảm nhận. Ngươi do dự không quyết như vậy. Lẽ nào ngươi và gian tế giặc qua này là đồng bọn sao? Không, ta không có. Ta không phải. Bùi Tích Triều, hổ dữ còn không ăn thịt con. Nó là cốt nhục thân sinh của ngươi mà. Câm miệng. Cốt nhục thân sinh. Nó chính là một tai họa. Nó không nên sống trên đời này. Ngươi chính là một gian tế của giặc hoa. Ngươi không xứng mang thai con của Bùi Tích Triều ta. Ngươi không xứng. Bé con, mẹ xin lỗi con. Không thể tự tay đoạn tên phụ tình này thành vạn mảnh. Bùi Tích Triều, ngươi đúng là một kẻ hèn nhát. Ngươi sẽ không được mất mạng tử tế. Bùi thiếu hiệp, mau lấy mạng tên giặc hoa này, trả lại cho Võ Lâm Trung Nguyên một bầu trời trong sáng. Lấy mạng cô ta. Yến Ngưng, chịu mất mạng đi. Sư phụ, Long Ngâm kiếm có cảm ứng. Con bé chính là con gái của ta. Ta xem ai dám động vào con gái ta. Con gái? Ngưng Nhi. Con gái. 15 năm rồi. Đêm nào cha cũng mơ thấy con. Cuối cùng cũng tìm thấy con rồi. Người là cha của con. Đúng vậy Ngưng Nhi, ta là cha của con xem. Đây là thứ chỉ nhà họ Yến chúng ta mới có. Long Phụng song kiếm. Cha một thanh, Ngưng Nhi một thanh. Cha. Ngưng Nhi, cha xin lỗi con. Bao nhiêu năm qua đã để con phải chịu khổ rồi. Nếu như có thể tìm thấy con sớm hơn một chút thì tốt biết mấy. Ngưng Nhi không trách cha đâu. Sư đệ, ta thấy Yến Ngưng và lão ta quan hệ không hề đơn giản, phải trừ khử cả đôi. Tiếp kiếm. Lão đầu, mau cút xéo cho ta. Nếu không lão tử sẽ lấy mạng luôn cả ngươi. Ngươi to gan thật đấy. Chính ngươi đã làm hại con gái ta. Phải thì đã sao? Cô ta là giặc hoa. Ta trừ khử cô ta, đó là vì dân trừ hại. Thiên kinh địa nghĩa. Hay cho câu thiên kinh địa nghĩa. Xưng tên ra đi. Lão tử xưa nay không lấy mạng kẻ vô danh. Minh chủ Võ Lâm, Yến Tàng Phong. Minh chủ Võ Lâm gì chứ? Đúng là nói khoác không biết ngượng. Bọn ta tuy đều là những trưởng môn mới nhậm chức, vẫn chưa có tư cách để diện kiến chân dung của Minh chủ. Nhưng ít nhất bọn ta vẫn biết rõ ngày ấy làm sao có thể có một đứa con gái là giặc hoa chứ. Đúng vậy, Minh chủ Võ Lâm vì tìm kiếm con gái đã sớm bặt vô âm tín nhiều năm rồi. Người đó chính là thấy người duy nhất nhận ra Minh chủ là Trần Hộ Pháp không có ở đây, nên mới cố ý ở đây khoa trương thanh thế mà thôi. Trưởng môn sư phụ, xin hãy giao người này cho Đồ Nhi, tránh làm bẩn tay người. Ta không cho phép ngươi làm hại cha ta. Ngươi nghe thấy cha ngươi vừa mới nói gì chưa? Ông ta chính là Minh chủ Võ Lâm, vô địch thiên hạ. Chẳng lẽ còn cần một nữ nhi như ngươi đứng ra phía trước bảo vệ hay sao?
Ngươi, Ngưng Nhi, đừng nổi giận, yên tâm dưỡng thương. Chuyện còn lại cứ giao cho cha. Tiểu tử vô tri, không biết kính sợ. Hôm nay ta sẽ cho ngươi hiểu, đạo lý núi cao còn có núi cao hơn, chỉ là lũ kiến cỏ mà cũng dám cuồng ngôn đến mức này. Ta thấy nhà họ Yến các ngươi toàn là một lũ rắn chuột. Cha ngươi cũng ngu xuẩn giống hệt ngươi, không nhìn rõ chân tướng, lại còn vọng tưởng thắng được. Bùi sư đệ vừa mới giành chức vô địch. Sao nào, lão đầu, sợ đến mức ngay cả kiếm cũng không dám rút ra nữa sao? Ngươi vẫn chưa xứng để ta rút kiếm. Chán sống. Chỉ cần Yến Tàng Phong ta còn sống trên đời ngày nào, còn tư cách tọa chấn ngày nào ở Võ Lâm Minh, thì tuyệt đối không cho phép ngươi làm hại con gái ta thêm lần nào nữa. Thật sự không đơn giản, chỉ qua một chiêu so tài đã có thể thấy được hai người thực lực chênh lệch cực lớn. Quả nhiên Bùi Tích chiều này thực lực kém cỏi, khó lòng đảm đương chức trưởng môn đời sau của Tung Sơn 5 năm qua. Ngưng Nhi đối với người chịu thương chịu khó, không hề có lỗi với người một chút nào. Nhưng người đã đối xử với nó thế nào? Nó vì ngươi mà hy sinh tất cả, chỉ cầu được cùng ngươi bên nhau trọn đời. Nhưng còn ngươi thì sao? Vì để cưới con gái nhà quyền quý mà xem nó như hòn đá kê chân. Không những gán tội danh phản quốc lên người nó, mà còn ra tay độc ác như vậy. Thậm chí quá đáng hơn, đến cả thai nhi trong bụng nó cũng không tha. Cô ta chỉ xứng là một quân cờ bị người ta đùa giỡn thôi. Cô ta chính là cái loại nô tỳ này. Cho chó ăn 3 ngày, nó còn biết ơn. Nhưng ngươi, ngay cả lương tâm cơ bản nhất cũng đã bị mài mòn hết rồi. Lấy mạng vợ con, không xứng làm người. Đã như vậy, vậy thì ta sẽ phế bỏ ngươi. Đồ Nhi, con không sao chứ? Lão thất phu, ngươi đã làm gì Đồ Nhi của ta? Ta đã phong bế toàn bộ huyệt đạo của hắn, gân mạch đứt đoạn, đời này hắn không thể luyện võ được nữa. Cha phải báo thù cho Bùi sư đệ. Đương nhiên, ta đương nhiên sẽ không tha cho hắn. Ngươi dám tự tiện xông vào đại hội võ lâm của ta, đánh bị thương đệ tử phái Tung Sơn của ta. Điều đáng giận hơn chính là xúc phạm uy danh của minh chủ võ lâm. Hôm nay ta sẽ khiến ngươi phải trả giá đắt cho hành vi của mình. Chuyện này không liên quan đến Trình trưởng môn, không thể làm hại người vô tội. Trình trưởng môn, đừng có hành động theo cảm tính. Đợi Trần hộ pháp đến nơi, ngươi sẽ biết được thân phận của ta. Oa Khấu, đừng nói nhiều lời. Nội lực của người này lại ngang ngửa với ta, không thể xem thường, phải thừa cơ đánh bại hắn. Cha cẩn thận. Chiêu thức của Hoa Khấu, xem ra Trình Duy Tùng này chính là nội ứng của đám Hoa Khấu này. Trình trưởng môn này thật thâm tàng bất lộ,
Không ngờ lại ẩn giấu kiếm pháp dũng mãnh như vậy. The film was translated and narrated by M Media. Trình trưởng môn vậy mà lại bại rồi. Người này ra chiêu sắc bén như vậy, ngay cả Trình trưởng môn cũng không phải đối thủ của hắn. Lẽ nào hắn thật sự là... Không ngờ rằng căn nguyên phá hoại võ lâm lại xuất phát từ trên người trưởng môn Tung Sơn ngươi. Trình Duy Tùng, tại sao ngươi lại cấu kết với Hoa Khấu? Sao hắn lại biết được? Lẽ nào thật sự là... Không thể nào. Người này có lẽ là một kiếm khách giang hồ có kiếm thuật tinh thông. Không được, hắn biết quá nhiều rồi. Tuyệt đối không thể để lại. Lời ngươi nói có ý gì? Hắn vừa nãy im miệng. Lão thất phu, hắn làm sao có thể là minh chủ võ lâm? Nếu minh chủ võ lâm đến, sẽ có đại hộ pháp đi cùng. Còn có ai nữ của ngài ấy đã hy sinh thân mình từ năm đó, làm sao có thể lại xuất hiện một đứa con gái mang thân phận Hoa Khấu chứ? Hắn sở dĩ có thể chiến thắng ta là bởi vì ngoài minh chủ võ lâm của Trung Nguyên ra, vẫn còn võ công của một người nữa có thể mạnh hơn ta. Đó chính là thủ lĩnh của Hoa Khấu, Lâu Giác. Phải đấy, ta thấy hắn chính là muốn truyền tình báo thông qua kẻ gian tế này, nhân lúc minh chủ và Trần hộ pháp không có mặt tại đại hội võ lâm, đánh trọng thương phe chính phái chúng ta để báo thù năm xưa. Chư vị, nay Hoa Khấu xâm chiếm, ý đồ nhúng tay vào võ lâm Trung Nguyên, xin các vị trưởng môn cùng ta đồng tâm hiệp lực diệt địch, cùng nhau nghênh chiến, trừng trị Hoa Khấu. Tôn Mỗ nguyện vì võ lâm Trung Nguyên mà chiến. Phái Thái Sơn nguyện cùng đi, Hằng Sơn cùng đi, Hoa Sơn. Đại hộ pháp, không hay rồi. Yến minh chủ bị nhận nhầm là Hoa Khấu. Các vị trưởng môn muốn ra tay với ngài ấy, bọn họ to gan thật. Minh chủ là quan trọng nhất, mau chóng đến đại hội võ lâm. Rõ. Cha, Yến nữ hiệp, đừng tiến lên. Một mình minh chủ có thể ứng phó được. Sợ đầu sợ đuôi. Thực lực của minh chủ không chỉ có bấy nhiêu đâu. Các người hiện giờ bị gian tế Hoa Khấu mê hoặc. Ta không muốn ra tay với các ngươi. Ngươi nói ngươi là minh chủ, ngươi mau dùng Vạn Kiếm Quy Tông lấy mạng ta đi. Ta không đợi được nữa rồi, đã nôn nóng lắm rồi. Tuyệt học này chỉ có minh chủ mới biết. Một khi thi triển, vạn ngàn lưỡi kiếm sắc bén đều bị ngài ấy sai khiến. Năm đó, ngài ấy chính là nhờ thần công này đánh bại Hoa Khấu, bảo vệ sự bình yên cho Trung Nguyên của ta. Không phải thứ mà một giặc qua như ngươi có thể học lỏng được đâu. Nếu ta sử dụng chiêu này, các người không mất mạng cũng bị thương. Với tư cách là minh chủ, ta không muốn làm tổn thương đồng bào Trung Nguyên. Đừng nghe lão ta ở đây làm bộ làm tịch. Các vị trưởng môn, đại hộ pháp sắp đến nơi rồi, chúng ta mau chóng giải quyết lão ta đi. Nếu không, sẽ khiến mọi người nghi ngờ năng lực của chúng ta. Đừng nghe lão thất phu này kéo dài thời gian ở đây.
Yến Ngưng bị Ngũ đại trưởng môn hợp lực bao vây. Cha của ngươi đã trở thành con cừu chờ bị làm thịt rồi. And narrated by M Media. Không được, ta phải đi giúp cha. Yến Nữ Hiệp, tự tìm đường mất mạng. Không kịp nữa rồi, lũ ngu ngốc này. Lão thất phu, ta thừa nhận ngươi có chút bản lĩnh, nhưng dưới sự liên thủ của Ngũ đại môn phái bọn ta muốn xem thử lão già nhà ngươi rốt cuộc có thể chống đỡ được bao lâu. Cha, để con giúp cha. Ngưng Nhi, đừng qua đây. Cha luôn muốn bảo vệ Ngưng Nhi ở phía sau, nhưng con là con gái của cha mà, sao con có thể trơ mắt nhìn cha đơn độc chiến đấu chứ? Ngưng Nhi, đúng là một màn kịch cha con tình thâm, đầy khổ sở. Suýt chút nữa là ta bị các người làm cho cảm động rồi. Hôm nay ta sẽ tiễn hai cha con người lên đường. Nhân lúc này, tung đòn cuối cùng cho tên oa khấu này. Ngưng Nhi, Vạn, kiếm, quy, tông. Đây chẳng lẽ chính là tuyệt kỹ độc môn của Yến Minh Chủ trong truyền thuyết sao? Ngưng Nhi, con không sao chứ? Con không sao. Đại hộ pháp Võ Lâm Minh, Trần Khiếu Thiên, bái kiến Yến Minh Chủ. Ông ta thật sự là Minh Chủ Võ Lâm. Chúng ta vừa rồi đã làm cái gì thế này? Chuyện này đều sai rồi, đều sai cả rồi. Sao lại có thể như vậy? Thuộc hạ đến muộn, xin Minh Chủ trách phạt. Chỉ trách chúng tôi có mắt không tròng. Bất kỳ hình phạt nào chúng tôi cũng nguyện ý gánh chịu. Vậy sao? Là trưởng môn một phái, được đông đảo đệ tử lấy làm gương, đáng lẽ phải giữ đôi mắt tinh tường, phân định trắng đen. Đó mới là trách nhiệm của một vị trưởng môn. Nhưng các ngươi lại bị che mờ mắt. Chỉ vài lời phiến diện của kẻ gian đã khiến các ngươi bị mê hoặc rồi. Còn suýt chút nữa làm bị thương Ngưng Nhi của ta. Cha, họ chẳng qua là bị tiểu nhân mê hoặc thôi, không cần phải như vậy. Ngưng Nhi, động đến ta là chuyện nhỏ. Vừa rồi con suýt chút nữa. Cha, con biết các vị trưởng môn chỉ là muốn vì Trung Nguyên mà dẹp loạn ra qua. Tấm lòng muốn bảo vệ Trung Nguyên của họ con có thể thấu hiểu. Được, tất cả nghe theo con. Thôi bỏ đi, cũng coi như để các ngươi rút kinh nghiệm. Đa tạ Yến Nữ Hiệp. Sau chuyện này chúng tôi nhất định sẽ đền đáp thỏa đáng.
để cho cô và Minh Chủ một lời giải thích. Phải. Khách sáo rồi. Việc cấp bách hiện nay nên là nhanh chóng xử lý tên gian tế giặc qua kia. Phải không cha? Trình Duy Tùng, người có phải nên cho ta một lời giải thích không? Ta. Ngụy Công Công, chẳng lẽ ông không sợ chuyện ông cấu kết với chúng tôi bị người ta phát hiện sao? Sợ sao? Hóa cốt miên trưởng của ta đã đại thành. Ngụy Hiền Đức, Quan Thần Đông Xưởng, trên đời này hiện nay kẻ có thể áp chế được ta chỉ có trưởng môn phái Côn Luân, lão già Ngụy Trường Sinh đó thôi. Có gì đáng sợ chứ? Ngươi lao mà quan tâm bản thân mình đi. Ta nghe nói tên Trình Duy Tùng kia đã bị bại lộ rồi. Chuyện này xin công công cứ yên tâm. Ngoài hắn ra, ta còn có sắp xếp khác. Hơn nữa người đó, Yến Tàng Phong hắn tuyệt đối không ngờ tới. Như vậy thì tốt, để tránh có cá lọt lưới. Vậy tại hạ xin cáo từ trước. Triệu tập cầm y vệ đến Tung Sơn. Rõ. Trình Mỗ, nếu không phải ngươi đã sử dụng chiêu thức của giặc hoa, ta vẫn còn chưa biết ngươi đã sớm phản bội Võ Lâm Trung Nguyên. Không, Minh Chủ, ngài không thể chỉ dựa vào vài chiêu thức mà khẳng định ta là gian tế của giặc hoa được. Ta cũng chỉ là tình cờ có được công pháp này, tùy tiện luyện vài chiêu mà thôi. Đến nước này rồi mà còn muốn xảo biện. Ta liều mạng với ngươi. Nếu như ngay cả chút tâm tư này của ngươi còn không nhìn thấu được, thì ta làm sao cai quản Võ Lâm Trung Nguyên được nữa. Ngươi, tại sao lại phản bội Võ Lâm Trung Nguyên? Lão già, ngồi trên vị trí Minh Chủ Võ Lâm đã đủ lâu rồi. Đến lúc phải nhường ngôi rồi. Không lâu nữa, tướng quân Lâu Giác sẽ xưng bá Võ Lâm. Ta sẽ có thể ngồi vững vị trí Minh Chủ Võ Lâm. Cha, đúng rồi. Trước đây thiếu nữ đã ám sát ông ở Võ Lâm Minh, là do một tay ta sắp đặt. Chỉ tiếc là ông tâm tư cẩn mật, cho nên ta đành phải ra tay tại Đại hội Võ Lâm. Cha, Ngưng Nhi bây giờ sẽ trị thương cho cha. Ngưng Nhi, thanh kiếm này có tẩm độc, một khi hòa vào máu sẽ khiến công lực tiêu tan, đồng thời còn ăn mòn da thịt. Đúng vậy. Võ công có cao đến mấy thì đã sao, cuối cùng cũng chỉ là thân xác phàm nhân. Ông hãy ngoan ngoãn chờ mất mạng đi. Không ngờ tới phải không, Minh Chủ? Đệ tử mà ông tin tưởng nhất hóa ra lại là người của bọn ta. Ông có thể làm gì được ta nào? Tần đại nhân, việc tôi làm ngài có hài lòng không? Tôi đã nói với ngài rồi, tôi làm việc ngài cứ yên tâm. Chuyện trước đây ngài đã hứa với tôi ấy. Ngươi, cha ta đã cống hiến cho Hoa Khấu nhiều như vậy, tại sao ngươi lại lấy mạng cha ta? Đồ phế vật vô dụng. Lấy mạng thì cũng lấy mạng rồi, phế vật đều đáng mất mạng. Tần Lạc,
Ngươi còn nhớ lời thề khi gia nhập Võ Lâm Minh không? Phàm là người gia nhập Võ Lâm Minh phải lấy đại nghĩa quốc gia làm trọng. Lão già kia, ta ghét nhất chính là cái bộ dạng lải nhải không ngừng của ông. Vị trí minh chủ Võ Lâm ta nhất định phải đoạt lấy. Lão già, ông cũng thật là ngoan cường. Vừa mới đối kháng với các trưởng môn lại trúng phải kỳ độc, vậy mà vẫn còn nội lực như thế này. Để xem ông còn trụ được đến bao giờ. Nếu có kẻ phản quốc phản minh, Yến Tàng Phong ta tất sẽ lấy mạng. Cha, tướng quân, ngài đã đến rồi. Đã lâu không gặp, lão bằng hữu. Cung nghênh tướng quân. Tần Lạc, ngươi làm tốt lắm. Được cống hiến cho tướng quân là vinh hạnh của tôi. Vậy thì kể từ hôm nay, ngươi chính là minh chủ Võ Lâm của Trung Nguyên. Tạ ơn tướng quân. Tần Lạc, cha ta tốt bụng nhận nuôi ngươi, truyền dạy võ nghệ cho ngươi. Ngươi có xứng với cha ta, xứng với Võ Lâm Trung Nguyên không? Ta chẳng qua chỉ là thuận theo thời thế. Chỉ có một anh hùng như tướng quân Lâu Giác mới xứng để ta cống hiến sức lực. Ngươi, Yến Tàng Phong, năm xưa ta đã hại cha con ngươi lạc mất nhau. Giờ đây con gái cưng của ngươi lại sắp bị ta đoạt mất Hồng Liên Thánh Thể. Tinh khí hao kiệt, trở thành một cái xác khô. Thế nào? Đau lòng lắm phải không? Ngưng Nhi, giờ đây chúng ta đã không còn là đối thủ của hắn. Muốn chiến thắng Lâu Giác, bắt buộc phải thức tỉnh Hồng Liên Thánh Thể mới có thể đạt tới cảnh giới thiên kiếm trên cả vô kiếm. Cha ơi, tại sao nương thân lại nói con là kỳ tài võ học vậy? Ngưng Nhi, bởi vì con là Hồng Liên Thánh Thể. Hồng Liên Thánh Thể, thể chất này là vạn người có một. Một khi thức tỉnh sẽ đạt tới cảnh giới thiên kiếm, có thể lấy nguyên khí của trời đất làm sức mạnh cho bản thân bước lên đỉnh cao võ đạo. Chỉ là trong ngàn năm qua, chỉ có 2 vị tiền bối kiếm tiên có thể đạt tới cảnh giới này. Yến Ngưng, ta khuyên ngươi hãy ngoan ngoãn phục tùng ta. Ta bảo đảm sẽ cho ngươi được mất mạng một cách thống khoái. Ngươi đừng hòng, đừng hòng. Sao nào, ngươi đánh thắng được ta không? Chẳng lẽ còn trông cậy vào người cha già đang trọng thương này của ngươi sao? Hay là đám hèn nhát vô dụng phía sau các ngươi? Phải, với thực lực hiện tại của ta không thể chiến thắng được ngươi. Nhưng nếu như ta có thể thức tỉnh Hồng Liên Thánh Thể thì sao? Thức tỉnh Thánh Thể. Thức tỉnh Thánh Thể cần nội lực khổng lồ. Với chút công lực 20 năm của ngươi, ngay cả điều kiện thức tỉnh cũng không đạt tới, mà còn vọng tưởng đạt tới cảnh giới thiên kiếm. Đúng là si tâm vọng tưởng. Vậy cộng thêm 50 năm công lực tích lũy của ta thì sao? Hóa ra là vậy. Yến Tàng Phong, ta nhắc nhở ngươi, nếu ngươi truyền công lực cho cô ta thì bản thân ngươi cũng khó giữ được mạng. Sao nào, ngay cả mạng cũng không cần nữa sao? Con người ai rồi cũng phải mất mạng. Yến Tàng Phong ta hy sinh vì Trung Nguyên cũng không hối tiếc. Ngưng Nhi,
hãy để cha giúp con chặng đường cuối cùng. Làm phiền chư vị bảo vệ Trung Nguyên của ta. Tướng quân, nếu còn không ra tay sẽ không kịp nữa đâu. Chỉ là lời đồn thôi mà cũng tin là thật sao? Huống hồ trong lúc truyền công này tuyệt đối không thể dừng lại. Nói cách khác, nếu hắn thật sự truyền công cho cô ta thì cha con hắn chẳng phải sẽ mặc cho ta chém lấy mạng sao? Cha sẽ đem nội lực cả đời này truyền thụ cho con. Cha, không được. Như vậy cha sẽ mất mạng mất. Hiện nay không chỉ liên quan đến võ lâm mà còn là mối nguy của Trung Nguyên. Nếu bây giờ không đánh bại được hắn, khi đó sẽ không ai có thể chống lại được. Nhưng mà Ngưng Nhi, quốc gia hưng vong, thất phu hữu trách. Khi cái kén này bao bọc lấy toàn thân con sẽ thức tỉnh thành công, bước vào cảnh giới thiên kiếm. Tuy nhiên quá trình này cơ thể con sẽ phải chịu đựng nỗi đau mà người thường khó lòng chịu nổi. Ngưng Nhi, con nhất định phải nhẫn nhịn. Vì cha, vì võ lâm Trung Nguyên, vì sự tồn vong của quốc gia, cho dù phải chịu nỗi đau lấy da lấy gân thì có gì phải sợ. Tốt, không hổ danh là con gái ngoan của Yến Tàng Phong ta. Bắt đầu rồi sao? Vậy thì kết thúc thôi. Yến Tàng Phong, ngươi chịu mất mạng đi. Yến Nữ Hiệp là hy vọng cuối cùng của võ lâm Trung Nguyên, tuyệt đối không thể để tên giặc qua này quấy nhiễu minh chủ truyền công. Ngươi tính là cái thứ gì? Một kẻ sắp mất mạng, ngươi cản được ta sao? Yến Tàng Phong, vốn dĩ nếu ngươi không truyền công lực cho cô ta thì vẫn còn một chút khả năng chiến thắng. Nhưng đáng tiếc thay, bây giờ ngươi hoàn toàn không còn cơ hội nữa rồi. Cha, Lâu Giác, muốn chém muốn lấy mạng cứ nhằm vào ta đây. Đừng quản nhiều, chuyên tâm, thức tỉnh, ủng cho một thân công lực của ta. Ngay cả vì hai người chỉ hoãn một chút thời gian cũng không được. Nếu việc thức tỉnh bị gián đoạn, võ lâm sẽ không còn ai có thể chống lại giặc hoa. Trời muốn diệt Trung Nguyên ta sao? Thấy rồi chứ? Đây chính là minh chủ võ lâm của Trung Nguyên các ngươi sao? Theo ta thấy, chẳng qua chỉ là một kẻ yếu ớt, trói gà không chặt mà thôi. Ta bóp mất mạng hắn đơn giản như bóp mất mạng một con kiến vậy. Yến Tàng Phong, ngươi chẳng phải thương xót nhất đứa con gái bảo bối của ngươi sao? Được, ta cho ngươi một cơ hội. Lại đây, quỳ xuống đầu hàng oa khấu cho ta. Ta bảo đảm sẽ cho cô ta được mất mạng nhẹ nhàng. Thế nào? Võ lâm Trung Nguyên có thể bại, không thể hàng. Được, hay cho một vị minh chủ võ lâm anh dũng, không sợ mất mạng, ngay cả mạng cũng không cần nữa. Cũng được, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ta nhất định phải khiến ngươi nợ máu phải trả bằng máu. Cảnh giới thiên kiếm quả nhiên bất phàm. Lâu Giác, hắn căn bản không phải là đối thủ của Yến Nữ Hiệp. Cha, cha thế nào rồi? Ta khổ tâm mưu tính bấy lâu nay,
tuyệt đối không thể thất bại. Gì mà thiên kiếm, gì mà Hồng Liên thánh thể chứ? Ta khổ luyện ma công mấy chục năm, sao có thể bại dưới tay một nữ nhi như ngươi? Ngưng nhi, sinh tử tồn vong của Trung Nguyên này giao lại cho con. Cha yên tâm, Ngưng nhi nhất định không phụ sứ mệnh. Cho dù phải đồng quy vu tận, ta quyết không để ngươi rời đi dễ dàng. 15 năm trước, ngươi gây họa cho Trung Nguyên. Hôm nay, ngươi lại bày mưu sát hại cha ta cùng những hảo kiệt võ lâm. Giờ đây, ta sẽ thay trời hành đạo, chu diệt tên ác tặc nhà ngươi. Không, ta không thể nào thua được, tuyệt đối không thể. Ngươi dựa vào cái gì? Nếu nghĩ không thông thì xuống hỏi Diêm Vương đi. Đám điêu dân các ngươi, thấy công công mà còn không mau quỳ xuống. Ta trừng trị giặc qua, tại sao lại ra tay ngăn cản? Người trong cung hành sự, người không phận sự, hết thảy tránh ra. Ngưng nhi, thức tỉnh cảnh giới thiên kiếm sẽ tiêu hao lượng lớn nội lực, chỉ có thể duy trì trong chốc lát thôi. Ngụy công công, võ lâm minh đã đèn cạn dầu tắt, bây giờ chính là thời cơ tốt để tiêu diệt chúng. Lâu Giác, người vậy mà lại bị một con nhóc làm bị thương. Thực lực đại tướng quân Hoa Khấu của ngươi cũng chẳng ra làm sao cả. Ngươi, đều tại con nhóc thối tha này. Coi như cô ta vận may lớn, vừa vặn thức tỉnh cảnh giới thiên kiếm, cho nên ta mới. Tướng quân, Ngụy công công, tướng quân Lâu Giác bị trọng thương, chi bằng để tôi đưa ngài ấy về tĩnh dưỡng trước. Nơi này đành làm phiền ngài vậy. Đi đi, chuyện còn lại cứ để Tạp gia xử lý. Không được đi, ta phải đích thân lấy mạng tên giặc qua này. Ngưng nhi, còn nhóc thối, chúng ta hữu duyên tái ngộ. Không được đi. Lưu trưởng môn, Lưu trưởng môn ơi. Không đúng, ngươi không còn cơ hội nữa đâu. Đi thôi. Tên phản bội nhà ngươi, xem nhẹ sự tồn vong của quốc gia, cấu kết ngoại địch, khiến giặc qua hoành hành. Ngươi không sợ bị báo ứng sao? Báo ứng? Nếu có báo ứng thì lúc ta hạ đao với mẹ ngươi năm đó đã sớm bị thiên lôi đánh mất mạng rồi. Ngươi nói cái gì? Ngươi đã lấy mạng mẹ ta. Ai bảo năm đó lão già Ngụy Trường Sinh của phái Côn Luân kia thà rằng đem thánh thể truyền cho kẻ phế vật võ học là mẹ ngươi, cũng không chịu truyền cho Tạp gia. Nể tình mẹ ngươi và Tạp gia là tỷ đệ ruột thịt, hãy ngoan ngoãn để Tạp gia lấy đi huyết mạch Hồng Liên, tránh cho ngươi phải chịu nỗi đau xác thịt. Mẹ ta là chị ruột của ngươi mà, sao ngươi có thể nhẫn tâm ra tay được chứ? To gan, lui xuống. Đừng có làm hỏng thánh thể bảo bối của ta. Tên khốn kiếp, chán sống. Ngưng nhi, Hóa Cốt Miên trưởng, kẻ có thể bảo vệ ngươi hôm nay chỉ có lão già Ngụy Trường Sinh của phái Côn Luân kia thôi. Ngoài lão ra
Thần tiên tới cũng vô dụng. Ngưng nhi, hắn vậy mà có thể phá hủy Phượng Minh kiếm. Loại võ lực này không thể xem thường. Không xong rồi. Vừa rồi cảm nhận được hơi thở của thánh nữ rất yếu ớt, e là đã gặp bất trắc. Mau chóng đi tới đó, nhất định phải bảo vệ thánh nữ. Rõ. Cha, chúng ta nên đối phó thế nào? Đối phó thế nào? Hóa cốt miên trưởng của ta đã tu luyện đến đại thành, nhìn khắp cả võ lâm, chỉ có Ngụy Trường Sinh khi đối chiến với ta mới có thể chiếm chút thượng phong. Còn ngươi, cho dù có bước vào lần nữa cảnh giới thiên kiếm nhất trọng, vẫn không phải là đối thủ của ta. Ngưng nhi, chúng ta đã không còn cơ hội thắng nữa rồi. Con mau đi đi, ta sẽ giúp con ngăn hắn lại. Tuyệt đối không thể để hắn đoạt mất huyết mạch Hồng Liên. Chạy sao? Nếu các ngươi đã không chịu giao ra, vậy thì để ta tự mình cướp lấy. Tên phản tặc, ngươi đừng hòng. Ngươi nói cái gì? Ngươi muốn động đến Yến Nữ Hiệp, trừ phi bước qua xác của bọn ta. Tốt lắm, ta rất tán thưởng khí phách của các ngươi. Cho các ngươi một cơ hội, quỳ xuống dập đầu, nhận lỗi. Ta sẽ không chấp nhận chuyện cũ, thu nhận các ngươi vào Đông Xưởng. Quỳ xuống. Đúng vậy. Ngươi có thể khiến bọn ta tâm phục khẩu phục, chỉ có hai vị đại hiệp nhà họ Yến. Một kẻ phản quốc đầu địch như ngươi mà cũng xứng sao? Trần tiền bối, cho ngươi một cơ hội để nói lại cho hẳn hoi. Ngươi ngoài biết chút võ công ra thì chẳng được tích sự gì. Ngay cả công pháp mà ngươi luôn tự hào cũng là nhờ tự hoạn mà có được. Thật là đáng thương hại. Còn có ai muốn có kết cục như hắn nữa? Ngưng nhi, nếu ngươi còn dám động vào họ một lần nữa, ta bảo đảm ngươi sẽ vĩnh viễn không có được Hồng Liên thánh thể. Dùng tính mạng để đe dọa ta sao? Ta lại muốn xem thử là miệng ngươi cứng hay là mạng của bọn chúng cứng hơn. Buông tay ra cho ta. Cách duy nhất để có thể giúp bọn chúng sống sót chính là giao ra thánh thể. Nếu không, ta sẽ khiến bọn chúng từng người một mất mạng ngay trước mặt ngươi, cho đến khi võ lâm minh của các ngươi máu chảy thành sông. Yến Nữ Hiệp, đừng bận tâm đến chúng tôi. Vì võ lâm minh, mau đi đi. Không tự lượng sức mình, không ai có thể cứu được ngươi đâu. Cảm nhận được chưa? Đây chính là sự bất lực của kẻ yếu. The film was translated and narrated by M Media. Ngoan cường đấy. Ta chính là thích nhìn những con chó thích cắn người như vậy được thuần hóa. Tuyệt đối không thể nào. Không thể nào. Điều ngươi nên quan tâm nhất lúc này phải là người cha vô tích sự đã không còn nội lực kia của ngươi. Ngươi muốn làm gì? Làm gì? Cha, bây giờ, ngay lập tức ngoan ngoãn giao thánh thể ra đây. Ta có thể tha cho cha ngươi một mạng. Dù sao thì cũng là kẻ phế vật không có nội lực, không cần phải kiêng dè. Ngưng nhi, con là tôn nghiêm của võ lâm Trung Nguyên, tuyệt đối không cho phép con khuất phục. Lắm lời phải không? Tên phản tặc, ta tuyệt đối không tha cho ngươi. Đây là cơ hội cuối cùng của ngươi. Giao hay không giao? Xem ra người này cũng khá dễ thuần phục đấy chứ. Ngưng nhi, đừng mà. Giao ra đi. Đại anh hùng của võ lâm Trung Nguyên, người là con dân Trung Nguyên, gieo rắc tai ương bốn phương.
đầu địch phản quốc. Kẻ như ngươi vĩnh viễn cũng không có được sự tôn trọng thực sự. Ngươi có dao hay không? Hôm nay nếu ta không mất mạng, dù ngươi có ở chân trời góc bể, ta đều sẽ tới lấy mạng ngươi. Tốt lắm. Bây giờ ta sẽ cho ngươi cảm nhận cái giá của việc khiêu khích ta. Nghịch tử, dừng tay. Cha ngươi thương thế quá nặng và nội lực cạn kiệt, đã ngất đi rồi. Ngụy Trường Sinh, phái Côn Luân, là phái Côn Luân tới rồi. Đây. Phế vật. Nghịch tử, bao nhiêu năm qua ngươi vẫn chứng nào tật nấy, coi thường sinh mạng, không biết kính sợ. Ngươi là cháu ngoan. Ta là ông ngoại của con, trưởng môn phái Côn Luân. Ông ngoại Ngụy Hiền Đức từng là con trai của ta. Năm đó hắn vì để đoạt lấy thánh thể, phạm phải sai lầm lớn, bị ta trục xuất khỏi tộc môn. Không ngờ rằng hắn vậy mà vì theo đuổi quyền lực, cam tâm tình nguyện làm một tên phản tặc. Ngụy Hiền Đức này năm đó vì để đoạt lấy thánh thể, lại dám tàn nhẫn ra tay sát hại mẹ của con. Mẹ của con trước khi lâm chung đã chuyển thánh thể lại cho con. Con biết, lão già, rõ ràng ta ưu tú hơn mẹ nó, tại sao năm đó không truyền thánh thể cho ta? Chẳng lẽ là vì ta đã lén xem công pháp sao? Chính vì người tâm thuật bất chính, không thể kế nhiệm trách nhiệm truyền thừa thánh thể. Nực cười, nhưng cũng chẳng sao cả. Tạp gia đã tìm ra lối đi riêng, luyện thành thần công hóa cốt minh trưởng. Căn bản không cần sự bố thí của ngươi. Đợi ta tiêu diệt các ngươi, rồi đoạt lấy thánh thể, tà môn ngoại đạo cũng dám mang ra đây khoe khoang. Nhìn cái bộ dạng bất nam bất nữ của ngươi kìa. Vậy ta sẽ cho ngươi thấy ta không có bản lĩnh gì. Được thôi, lão phu tuy tuổi tác đã cao, nhưng dạy dỗ ngươi vẫn còn dư dả lắm. The film was translated and narrated by M-Media. Loại người tuyệt tình tuyệt nghĩa như ngươi, cho dù võ công cao cường thì đã sao? Nói cho cùng cũng chỉ là một kẻ thất bại tự ti và nhu nhược. Đúng vậy, tà đạo vĩnh viễn không thể chiến thắng chính nghĩa. Vậy sao? Không xong rồi, mau ngăn hắn lại. Tạp gia có nội lực dùng mãi không cạn. Các ngươi lấy gì đấu với ta? Chỉ dựa vào cái thân già này của ngươi sao? Ngươi
Người vậy mà ngay cả người của mình cũng có thể ra tay được. Chẳng qua chỉ là vật hiến tế của tạp gia thôi. Có thể được ta lợi dụng cũng là vinh hạnh của bọn chúng. Lão già kia, già rồi thì phải biết thân biết phận. Vừa rồi ngươi đã tiêu hao quá nhiều nội lực, hiện tại không phải là đối thủ của ta. Ngoại công, không xong rồi. Công pháp của hắn đã thành. Tại đây không có ai có thể làm gì được hắn nữa. Cái gì? Không, vẫn còn một cách cuối cùng. Chỉ cần thức tỉnh đến cảnh giới kiếm tiên nhị trọng là có thể đánh bại Ngụy Hiền Đức này. Nhưng ta vừa mới đột phá cảnh giới nhất trọng, đã gần như cạn kiệt toàn bộ nội lực. Làm sao có thể? Đây là Côn Luân thần kiếm này, chính là trấn phái chi bảo của Côn Luân, có thể ngưng tụ linh khí của Nhật Nguyệt. Sau khi thức tỉnh, nội lực sẽ dồi dào không dứt. Ta thấy các ngươi đúng là có bệnh thì vái tứ phương rồi. Đây là thượng cổ thần khí, trời sinh lạnh lùng kiêu ngạo, chỉ có bậc vương giả mới có thể ngự trị. Ngay cả hai vị kiếm tiên trước đây cũng chưa từng được nó công nhận, chưa từng rút được thần kiếm này ra. Cho nên đến tận hôm nay, không một ai có thể bước vào cảnh giới nhị trọng. Quá khứ không ai làm được, không có nghĩa là hiện tại không thể. Ta tin tưởng vào chính mình. Tốt, chỉ dựa vào khí phách này của con, lão phu tin con. Côn Luân thần kiếm. Vẫn không được sao? Ta thấy phái Côn Luân các ngươi thật sự lụi bại rồi. Lại đi trông chờ vào một nữ tử yếu đuối đột phá cảnh giới nhị trọng. Nữ tử cũng có thể xoay chuyển tình thế trước cơn nguy biến, còn hơn hạng tiểu nhân như người gấp nghìn lần vạn lần. Được, vậy ta sẽ để lão già nhà ngươi vào quan tài sớm một chút. Không xong rồi, theo ta khai mở Côn Luân kiếm trận. The film was translated and narrated by M Media. Tiến gia tiểu nữ, con có thể thử giao tiếp với thần kiếm. Nếu nó đáp lại con, thì con vẫn còn một tia hy vọng. Côn Luân thần kiếm, liệu có thể xin ngươi giúp ta một tay không? Vẫn không được sao? Cũng là do ta quá gượng ép con rồi. Tiến gia tiểu nữ, con hãy đưa theo thần kiếm và thánh thể. Mau đi đi. Lão phu, con có thể chống đỡ một lát. Mau đi đi. Ngày hôm nay, võ lâm trung nguyên lâm nguy chỉ trong gang tấc. Phái Côn Luân cũng có thể vì thế mà bị diệt môn. Với tư cách là thần khí Côn Luân, trông cậy cả vào ngươi đấy. Ta cần sức mạnh của ngươi. Ta nguyện vì điều này mà đánh đổi tất cả. Xin lỗi trưởng môn, chút võ mèo cao mà cũng muốn kháng cự lại thần công của ta sao? Thật không biết tự lượng sức mình. Ngụy Trường Sinh, ngay cả át chủ bài của Côn Luân các ngươi cũng chẳng làm gì được ta. Ngươi còn có thể trông cậy vào ai đây? Trưởng môn, người mau đi đi. Con vẫn còn có thể chống đỡ thêm một chút. Nhiệm vụ trấn hưng Côn Luân cứ giao cho Yến gia tiểu nữ đi. Ta tin tưởng con bé, nhưng người là trưởng môn, cô ấy tuổi đời còn quá trẻ. Con đã làm đệ tử ta lâu như vậy, người ta đã chọn, con còn không tin tưởng sao? Hơn nữa, mỗi một thế hệ đều có sứ mệnh của thế hệ đó. Tiếp theo đây, cứ để cho lớp trẻ làm đi. Được, vậy chúng ta
sẽ vì Yến gia tiểu nữ, vị cứu tinh tương lai của võ lâm, tranh thủ một tia hy vọng sống cuối cùng. The film was translated and narrated by M Media. Chuyện ngày hôm nay sẽ trả lại gấp trăm lần. Ngưng Nhi, chuyện gì đã xảy ra vậy? Tên phản tặc Ngụy Hiền Đức đó đã mất mạng rồi. Yến đại hiệp, ngươi đã nuôi dạy được một mầm non tốt. Con bé đây là... Đúng vậy, dọc ngang xưa nay, con bé chính là người đầu tiên trong sử sách đột phá cảnh giới thiên kiếm nhị trọng trong võ lâm Trung Nguyên. Quả thực là đứng đầu kiếm đạo, vô địch thế gian. Ngưng Nhi, con gái ngoan, thật không hổ danh là con gái ngoan của cha. Cha, Ngưng Nhi không để võ lâm Trung Nguyên phải chịu nhục. Đúng vậy, con không có. Tên Hiền Đức đó cuối cùng cũng mất mạng rồi. Triều đình cuối cùng cũng bớt đi một mầm họa. Ngươi tìm ta có chuyện gì không? Ta... Ông lui xuống trước đi. Rõ. Nói đi, đến tìm ta có việc gì? Nghe nói cô đột nhiên bị cảm lạnh, không biết những liều thuốc này có giúp ích gì cho cô không? Đến cả chuyện ta bị cảm, ngươi cũng biết rõ ràng như vậy. Ta nhờ người hỏi thăm mới biết được. Vậy thì tin tức của ngươi cũng thật nhạy bén đấy. Ta chỉ muốn đến thăm cô, không có ý gì khác. Ngươi đến tìm ta chắc không phải chỉ để tặng cho ta chút đồ này thôi chứ? Ta thật sự chỉ muốn gặp cô. Ta không còn gì đáng ngại nữa. Nếu không có chuyện gì khác, xin cứ tự nhiên. Đến nước này rồi, ngươi vẫn không chịu nói cho ta biết thân phận thật sự của ngươi sao? Từ khi ta trở về Võ Lâm Minh, ta đã nhiều lần phái người điều tra mọi thông tin về ngươi. Kết quả là đều là không có người này. Cho nên ta có lý do để suy đoán ngươi thực chất là người Hoa Khấu. Yến Ngưng, The film was translated and narrated by M Media. tại sao ngươi không tránh? Ta biết cô căn bản không hề muốn lấy mạng ta. Cô làm vậy chỉ là muốn biết thái độ của ta đối với cô. Ngươi, cô từng bước thăm dò ta chỉ là muốn biết ta sẽ đối phó với cô thế nào, từ đó để phán đoán xem ta có phải là người Hoa Khấu hay không. Cô nghi ngờ ta cũng không phải chỉ một hai lần. Hôm nay ta lại đột nhiên đến thăm cô, cô chắc chắn sẽ nảy sinh nghi ngờ. Ta hiểu. Yến Ngưng, giờ thì cô nên tin ta rồi chứ? Đại Nhiêu, Minh chủ, vết thương này của hắn, những vết roi trên người hắn đều là vết thương cũ từ nhiều năm trước.
còn có một số vết thương mới. Nếu là người bình thường, e rằng đã sớm mất mạng. Không ngờ, cảnh ngộ của tên tiểu tử này lại khổ cực đến thế. Nếu hôm nay ta không thăm dò hắn, ta căn bản sẽ không biết được trước đây hắn lại sống khổ cực như vậy. Minh chủ, cô đó chính là tâm địa quá lương thiện. Hắn tiếp cận cô như vậy chắc chắn là không có ý tốt. Đừng nói nữa, đây là chuyện riêng của ta. Ông đi lấy chén thuốc ta đã sắc xong, mang lại đây đi. Vâng. Ngươi tỉnh rồi. Ngươi có chỗ nào không thoải mái không? Vết thương trên người ngươi ta đã xem qua cho ngươi rồi. Cũng may không sâu. Đều là những người khác giúp ngươi thay thuốc, ta chỉ phụ giúp một tay mà thôi. Cô đều thấy cả rồi. Những vết roi trên người ta không làm cô sợ chứ? Không có. Vậy thì tốt. Minh chủ, thuốc đến rồi. Chén thuốc này để ta. Minh chủ, cô ở đây sẽ làm phiền người khác nghỉ ngơi đấy. Ngoài ra, trong Võ Lâm Minh còn bao nhiêu việc đang chờ cô xử lý kia. Nói cũng có lý. Vậy ngươi nghỉ ngơi cho tốt đi. Minh chủ. Chuyện gì? Đại quân Hoa Khấu đã đến biên giới. Không quá 2 ngày sẽ đến thành Nam Thiên. Thành Nam Thiên. Truyền lệnh của ta, triệu tập tất cả mọi người của Võ Lâm Minh, chuẩn bị nhanh chiến Hoa Khấu. Rõ. Yến Ngưng, cô hận người Hoa Khấu đến thế sao? Đâu chỉ là hận. Ta đối với cả Hoa Khấu có mối thù không đội trời chung. Nếu như có một ngày cô đem lòng yêu người của đất nước, có mối thù truyền kiếp với nước cô sẽ thế nào? Hoa Khấu nhiều lần xâm phạm Trung Nguyên ta tất sẽ lấy mạng sạch. Ta làm sao có thể yêu một tên Hoa Khấu chứ? Ta nói là nếu như, không có nếu như. Lẽ nào ngươi đã quên lời thề ta đã lập ở núi Côn Luân sao? Yến Ngưng, ta muốn con lập lời thề độc tại đây. Yến Ngưng tại đây lập thề, tuyệt đối không yêu người Hoa Khấu, càng không cấu kết với Hoa Khấu. Nếu trái lời thề này, mất mạng không tử tế. Kể từ sau khi phụ thân ta qua đời, điều ta quan tâm hiện giờ chỉ có lê dân bách tính. Cho nên, căn bản không tồn tại chuyện sẽ yêu một tên Hoa Khấu. Là ta đã suy nghĩ viển vông rồi. Yến Ngưng, tâm nguyện lớn nhất đời này của ta chính là không muốn phải rút kiếm hướng về phía cô. Tướng quân, quân ta giờ tí đêm nay sẽ đến thành Nam Thiên. Tốt. Người biết không, ma công của ta cũng đã đạt tới tầng thứ 10. Cuối cùng ta cũng đợi được đến ngày này. Chúc mừng tướng quân, tâm nguyện sắp hoàn thành. Chuyến này chúng ta nhất định có thể đánh chiếm Trung Nguyên. Nói lời này còn quá sớm.
Ta hỏi ngươi, nó đã ra tay chưa? Bẩm tướng quân, thiếu chủ vẫn mãi chưa ra tay. Thuộc hạ cũng đã hỏi qua tình hình, nhưng thiếu chủ, hôm nay chính là thời hạn cuối cùng của nó. Lát nữa ta sẽ đích thân tra hỏi nó. Lui xuống đi. Tuân lệnh. Tại sao các người đều ép ta? Tại sao các người đều phải ép ta chứ? Ta yêu một người. Ta thích một người. Rốt cuộc có gì sai? Dân nữ Yến Ngưng bái kiến hoàng thượng. Hoàng thượng, hoàng đế đại hạ, mau bình thân. Về chuyện của ngươi, trẫm cũng có nghe qua. Không chỉ khiến Lâu Giác trọng thương, mà còn giúp trẫm trừ khử một mối họa lớn. Bậc hiệp sĩ đại nghĩa, vốn nên vì nước vì dân. Cố lão tướng quân trấn quốc đại hạ, những gì dân nữ làm chẳng qua chỉ là chút sức mọn, có thể chia sẻ nỗi lo với bệ hạ cũng là điều mà một hiệp giả như dân nữ nên làm. Chắc hẳn chuyện đại quân Hoa Khấu sắp tiến đánh Trung Nguyên, ngươi cũng đã biết rồi. Vâng. Trẫm lần này triệu ngươi vào cung chính là để thương lượng chuyện này với ngươi. Đại quân Hoa Khấu đã đe dọa đến Trung Nguyên, trẫm không thể không ra mặt, sai ngươi dẹp yên chuyện này. Đại chiến sắp tới, điều trẫm nghĩ là sau trận chiến này sẽ cùng lúc phong thưởng cho võ lâm minh của ngươi. Ý ngươi thế nào? Bệ hạ, dân nữ không dám xin cầu ban thưởng. Sau khi chuyện này kết thúc, dân nữ chỉ mong trấn hưng võ lâm, che chở cho Trung Nguyên ta. Được, trẫm hứa với ngươi. Vậy trận này sẽ do ngươi cầm ấn soái xuất chinh, chống lại ngoại xâm. Hoàng thượng, xin người hãy suy nghĩ lại. Cô ta là thân nữ nhi, làm sao có thể đảm đương chức vụ chủ soái chứ? Đúng vậy, từ xưa đến nay đều chưa từng có tiền lệ nữ nhi cầm soái, sợ rằng không thể phục chúng, khiến quân tâm dao động. Bệ hạ, chuyện từ xưa chưa từng có, vậy thì trẫm sẽ mở ra tiền lệ này. Cố Khanh, lần này Khanh hãy hiến kế phụ tá Yến Ngưng. Bệ hạ, tuyệt đối không thể. Xưa nay chinh chiến luôn luôn là nam tử, làm gì có nữ nhân nào xông pha xa trường chứ? Cố Khanh thiển cận rồi. Yến Ngưng tuy là nữ tử, nhưng có lòng với thiên hạ, đây chính là phúc của đại hạ ta. Chuyện này, nhưng cô ta dù sao cũng lăn lộn trốn võ lâm, không có kinh nghiệm cầm quân, làm sao có thể đảm đương chức vị tướng soái? Nói về việc cầm quân đánh trận, vẫn phải là Cố lão tướng quân mới có thể gánh vác trọng trách này. Bệ hạ, Cố lão tướng quân chinh chiến xa trường nhiều năm, đối phó với lũ Hoa Khấu hèn mọn cũng chỉ là chuyện còn con. Xin bệ hạ bổ nhiệm Cố lão tướng quân làm soái. Xin bệ hạ bổ nhiệm Cố lão tướng quân làm soái. Được rồi, trẫm ý đã quyết. Trận chiến này sẽ do Yến Ngưng cầm ấn soái. Yến Ngưng, ý của ngươi thế nào? Nếu bệ hạ thấy dân nữ có thể gánh vác trọng trách, vậy thì dân nữ sẽ không từ chối. Chỉ là trong lòng dân nữ, bất kể là ai cầm ấn soái, cũng chỉ có một mục đích, chính là phải đánh đuổi được Hoa Khấu. Nếu bệ hạ ý đã quyết, lão phu cũng không dám nói bừa. Nay đối mặt với Hoa Khấu, các ngươi có sách lược gì không? Bệ hạ, dân nữ cho rằng quân ta không nên lui về thủ thành Hổ Môn, mà nên ở thành Nam Thiên nghênh chiến đại quân Hoa Khấu. Tiểu nha đầu, ngươi thì hiểu gì chứ? Bệ hạ, xin hãy nhìn xem, gần thành Nam Thiên là vách đá, địa thế khá hẹp, không có lợi cho quân ta bày trận ở đây. Nếu đại quân địch áp sát, quân ta sẽ rất khó triển khai. Đến lúc đó quân ta rất có khả năng bị quân địch vây khốn. Hơn nữa, địa hình vách đá này, đường lui của quân ta cũng cực kỳ dễ bị quân địch chặn đứng. Lúc đó, quân ta sẽ rơi vào tuyệt cảnh. Vẫn phải là Cố lão tướng quân, trong lúc cân nhắc lợi hại, đã đưa ra phương án tối ưu nhất. Sau khi cân nhắc lợi hại, chính là từ bỏ thành Nam Thiên sao? Vậy bách tính thành Nam Thiên phải làm sao? Tiểu nha đầu, việc cân nhắc lợi hại ta hiểu rõ hơn ngươi. Đánh trận thì đương nhiên phải có hy sinh. Thành Hổ Môn địa vực rộng lớn, thành trì kiên cố, môi trường xung quanh thoáng đãng,
có lợi cho quân ta bày binh bố trận, The film was translated and nắm chắc phần thắng narrated trong by tay. M Media. Cố lão tướng quân, những bách tính vô tội này không phải là những quân cờ trên bản đồ chiến lược của ông, mà là từng con người dân Trung Nguyên thực sự tồn tại. Đừng quên, một tướng lĩnh Trung Nguyên, trách nhiệm hàng đầu chẳng phải là bảo vệ quốc gia, che chở cho bách tính phía sau sao? Nói hay lắm, không hổ là con gái của Yến Minh Chủ. Vậy trận chiến này cứ quyết định theo lời ngươi nói. Yến Ngưng, trẫm lệnh cho ngươi cầm ấn soái trấn thủ thành Nam Thiên. Còn về Cố lão tướng quân, dẫn theo một phần binh mã trấn thủ thành Hổ Môn để đề phòng hậu họa. Yến Ngưng, nếu giữa ta và cô đã định sẵn phải giao chiến trên chiến trường, hy vọng đến lúc đó cô đừng nương tay. Yến Ngưng, sao lại là cô? Hỡi các tướng sĩ, trận chiến này vô cùng quan trọng. Một khi thành trì thất thủ, sẽ có hàng vạn bách tính vô tội phải chịu khổ nạn. Chư vị, hậu thế sẽ ghi nhớ sự anh dũng của mọi người. Xin mọi người hãy nắm chặt vũ khí trong tay, theo bản tướng liều mình chiến đấu. Thành còn người còn, thành vong người vong. Thành còn người còn, thành vong người vong. Yến Ngưng, tại sao lại là cô cầm quân trấn giữ thành Nam Thiên? Chẳng lẽ hai người chúng ta hôm nay tại đây nhất định phải có một kết cục sao? Nghiêu Nhi, đừng quên qua khấu sau lưng con, họ vẫn đang đợi con phát hiệu lệnh. Phụ thân yên tâm, con thân là đại soái nên xung phong đi đầu. Ra qua, chịu mất mạng đi. Đôi mắt này, hắn rốt cuộc là ai? Tại sao ta lại cảm thấy quen thuộc đến thế? Thân là thống soái Hoa Khấu, ngươi chỉ có bấy nhiêu bản lĩnh thôi sao? Ta thấy thân thủ của ngươi không hề thua kém ta. Tại sao ngươi không dốc toàn lực? Nếu ngươi không có tâm ứng chiến, tại sao lại đến đánh chiếm Trung Nguyên của ta? Nghiêu Nhi, còn ngẩn ra đó làm gì? Mau bắt sống tướng giữ thành của đối phương. Ta biết ngươi không muốn đối chiến. Nếu ngươi buông khí giới đầu hàng, ta vẫn có thể tha cho ngươi một con đường sống. Không thể nào. Không đâu. Chắc chắn là ảo giác của ta. Nghiêu Nhi, phục hưng nước ta chỉ còn thiếu bước này thôi. Còn không mau thay cha lấy mạng cô ta. Còn đợi cái gì nữa? Chẳng lẽ con muốn nhìn thấy bách tính sau lưng con chỉ vì con mà phải đổ máu hy sinh vô ích sao? Xin lỗi Tiểu Ngưng, vì con dân sau lưng ta không thể không rút đao hướng về phía cô rồi. Đồ vô dụng. Ta bảo ngươi lấy mạng mất mạng cô ta, ngươi không cam lòng đến thế sao? Ngươi Lâu Giác, lần trước không lấy mạng ngươi là sai lầm lớn nhất của ta. Nay ngươi lại tới xâm phạm Trung Nguyên của ta. Hôm nay ta tuyệt đối sẽ không để ngươi sống sót trở về. Ta đã tu luyện ma công đến tầng cao nhất rồi. Huống hồ chi còn có con trai thay ta ra trận diệt địch. Ngươi lấy một địch hai, nhất định không phải là đối thủ của ta. Cuồng vọng. Chị em ngươi không chống đỡ nổi 3 chiêu của ta, sẽ phải chủ động kêu hàng. Được, vậy thì so tài cao thấp, xem ai có thể cười đến cuối cùng.
film was translated and narrated by M Media. Cha. Cha thế nào rồi? Ta đã nói ngươi đánh không lại ta mà. Cha không sao đâu Nghiêu Nhi. Cha vẫn còn có thể chiến đấu. Cha. Dừng tay đi, chúng ta lui binh. Lui binh, con nói cái gì thế hả? Ta khổ tâm chủ tính lâu như vậy, há có thể vì một câu nói của con mà nói lui là lui sao? Cha, hai quân giao chiến, tử thương vô số. Con không muốn trở thành kẻ dẫm đạp trên muôn vàn thi thể để giành chiến thắng. Con thật ngu muội không biết hối cải. Ta đã khổ công gây dựng bấy lâu nay, chờ đợi chính là khoảnh khắc này. Cha, cầu xin cha hãy dừng tay lại đi. Cha, con... Ta đã từng nói, lần đánh này ta nhất định phải chiếm được Trung Nguyên. Con quên hết sạch rồi sao? Cút đi. Cha. Tiểu Ngưng, xin hãy nương tay. Không. Cha ơi. Cha. Cha đừng mất mạng mà cha. Cha. Cha hãy cầm cự. Con đưa cha về nhà. Hải Nhi đưa cha về nhà. Nghiêu Nhi. Cha. Cha có lỗi với con. Con phải nhớ kỹ tâm nguyện của cha. Cha. Là huynh. Cô không phải nên biết từ sớm rồi sao? Đại Nhiêu. Hóa ra huynh là con trai của Lâu Giác. Đúng vậy. Ta chính là thiếu chủ mà bọn họ vẫn luôn gọi. Lâu Nghiêu. Ta sớm nên nghĩ đến điều này. Xin lỗi. Ta lại lừa cô thêm một lần nữa. Ta chỉ là không ngờ tới hai chúng ta lại gặp lại nhau bằng cách này. Đúng vậy. Ta từng nghĩ chúng ta sẽ tương phùng trên chiến trường, sẽ có hàng vạn cách thức. Không ngờ rằng chúng ta lại rơi vào cách này. Chả trách ngày hôm đó huynh lại hỏi ta như thế. Nếu như có một ngày cô đem lòng yêu người của đất nước, có mối thù truyền kiếp với nước mình, cô sẽ thế nào? Oa khấu nhiều lần xâm phạm Trung Nguyên ta tất sẽ lấy mạng sạch. Ta làm sao có thể yêu một tên oa khấu chứ? Ta nói là nếu như, không có nếu như. Lẽ nào ngươi đã quên lời thề ta đã lập ở núi Côn Luân sao? Yến Ngưng, ta muốn con lập lời thề độc tại đây. Yến Ngưng tại đây lập thề, tuyệt đối không yêu người oa khấu, càng không cấu kết với oa khấu. Nếu vi phạm lời thề này sẽ không được mất mạng tử tế. Cô có biết không? Ngày hôm đó ta nhìn thấy cô lập lời thề nặng nề như vậy, trái tim này của ta cũng giống như lời thề của cô, đã cùng mất đi rồi. Nếu ta và huynh đã định sẵn là ở hai phe đối lập, ta tuyệt đối sẽ không vì huynh là Lâu Nghiêu mà nương tay đâu. Cho dù giữa ta và cô có một hố sâu ngăn cách không thể vượt qua, nhưng chính mắt ta đã thấy cô đã lấy mạng cha ta.
Tiểu Ngưng, mối thù lấy mạng cha, không đội trời chung. Hắn muốn diệt tộc ta, thôn tính Trung Nguyên. Đó là do hắn tự chuốc lấy. Đó là chức trách của ông ấy. Chức trách chẳng qua chỉ là dã tâm của hắn mà thôi. Hắn vì tư dục của bản thân bách hại Trung Nguyên, khiến dân chúng lầm than. Huynh mất đi một người cha, nhưng hắn đã hại bao nhiêu đứa trẻ phải mất đi cha mình chứ. Dẫu cho ông ấy có ngàn vạn lỗi lầm, nhưng ông ấy vẫn là cha ta, là cha của ta. Hắn tội nghiệp nặng nề, mất mạng cũng không hết tội. Câm miệng. Nếu ta không lấy mạng hắn, Trung Nguyên vĩnh viễn không có ngày bình yên. Đại Nhiêu, huynh và ta đã từng trò chuyện rất lâu. Huynh nên hiểu rõ, tất cả những gì ta làm đều là vì chính nghĩa. Ai mà không muốn chung sống hòa bình? Gia đình nào mà chẳng muốn sớm ngày tháng yên ổn? Nhưng cha của huynh chính là kẻ cầm đầu đã khơi mào cuộc chiến này. Đừng nói nữa, Tiểu Ngưng. Ngay trong ngày hôm nay, hai người chúng ta nhất định phải có một kết thúc. Lâu Nghiêu, tại sao huynh không tránh? Bởi vì ta không muốn lại có thêm người vì ta mà mất mạng. Ta cũng không muốn lại để em phải gánh vác nhiều thù nước hận nhà đến thế. Đại Nhiêu, huynh thật ngốc. Tiểu Ngưng, thực ra ngay từ đầu, khi ta tiếp cận em, quả thực là vì muốn thu thập tình báo Trung Nguyên. Sau này, dần dần tiếp xúc với em, ta phát hiện ta đã nảy sinh với em một loại tình cảm không thể nói ra. Huynh đừng nói nữa. Huynh đừng nói nữa mà. Tiểu Ngưng, xin lỗi. Ta xin lỗi. Ta thân bất do kỷ. Nếu nói sai lầm lớn nhất cả đời này của ta chính là ta là người Hoa Khấu. Nếu không thì ta muốn đưa em phiêu bạt chân trời, ẩn cư Sơ Lâm. Tại sao? Tại sao huynh không nói cho ta biết sớm hơn? Nếu huynh nói với ta sớm hơn, hai chúng ta đã không. Ta không thể nói cho em biết, bởi vì sau lưng ta có hàng ngàn hàng vạn con dân. Ta không muốn để em phải sinh lòng hổ thẹn. Tiểu Ngưng, ta mất mạng trong tay em. Đời này ta không còn gì hối tiếc. Đồ ngốc. Huynh rõ ràng có cơ hội nói với ta mà. Huynh rõ ràng có cơ hội nói cho ta biết mà. Tại sao huynh không nói? Ta hy vọng có kiếp sau, ta có thể giống như em, trở thành một người đại hạ.
Đường đường chính chính. Nếu như có kiếp sau, vĩnh viễn ở bên nhau. Được. Tiểu Ngưng, Đại Nhiêu. Thủ lĩnh Hoa Khấu đã mất mạng, Trung Nguyên đại thắng. Cha, chuyện đã hứa với cha, Ngưng Nhi đã làm được rồi.